Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh, tình bể bình. Ở hậu trường, mặc dù kịch bản ngày một nhảm nhí và lê thê không thể tả, nhưng người hâm mộ Sở Kiều vẫn đang đặt tia hy vọng cuối cùng vào cái kết đoàn viên của cặp đôi trăng sao trong 3 tập cuối. Không chỉ được yêu mến trên màn ảnh nhỏ, cặp em Lâm Canh Tân Triệu Lệ Dĩnh cũng cực kỳ nhắng nhít và thân thiết trong hậu trường. Đặc biệt, cách xưng hô với Triệu Lệ Dĩnh của Lâm Canh Tân cũng phần nào bù đắp sự hụt hẫng mà những tập gần đây mang lại cho những người yêu mến thuyền trăng sao. Lâm Canh Tân thường xuyên sử dụng cái tên Tinh Nhi để gọi Triệu Lệ Dĩnh ở ngoài đời. Và để đánh thức nàng, công tử không tiếc dùng đá cuội ném vào mặt Tinh Nhi. Quả là yêu cho roi cho vọt, ghét cho ngọt cho bùi. Cụ thể, Lâm Canh Tân tiết lộ rằng anh thường gọi Triệu Lệ Dĩnh bằng hai cái tên, Dĩnh tỷ hoặc Tinh Nhi. Nhưng nam diễn viên thường sử dụng cái tên Tinh Nhi nhiều hơn do quen miệng gọi trên phim mất rồi. Ngoài ra, hình ảnh của cặp đôi Tân Dĩnh ở ngoài đời cũng được người hâm mộ sưu tầm làm kỷ niệm. Thôi thì mặc kệ công tử có nhảy hồ băng trong phim hay không, thấy được những cảnh vui vẻ của Triệu Lệ Dĩnh cùng Lâm Canh Tân thế này cũng đủ mãn nguyện rồi. Bên cạnh đó, Lâm Canh Tân còn dành những lời nhận xét rất tốt cho bạn diễn. Triệu Lệ Dĩnh là cô gái có thái độ làm việc rất tốt, vô cùng có trách nhiệm. Tuy nhiên, anh cũng khẳng định, Triệu Lệ Dĩnh vẫn có những mặt đáng yêu, hoạt bát như bao cô gái bình thường khác. Lâm công tử tiết lộ, Triệu Lệ Dĩnh rất có trách nhiệm trong suốt quá trình quay phim. Ngoài ra, cô cũng có những mặt đáng yêu, hoạt bát như bao cô gái khác. 3 tập cuối cùng của Sở Kiều truyện sẽ được phát sóng vào tối Chủ nhật, thứ Hai và thứ Ba, vào lúc 22 giờ, theo giờ Trung Quốc, trên đài truyền hình Hồ Nam. Tin 02, để ngừng phẫn nộ trước cái kết của Sở Kiều truyện, xem ngay hậu trường phim nhắng nhít. Bộ phim Sở Kiều truyện đã kết thúc thật rồi, nhưng những phân cảnh hậu trường, tình bể bình và hài vô đối thì vẫn còn đây. Sau 67 tập phim, cuối cùng Sở Kiều truyện, tác phẩm truyền hình Hoa ngữ hot nhất mùa hè năm này cũng đã khép lại với một cái kết không thể nhảm hơn. Tuy nhiên, thay vì lên tiếng chỉ trích đạo diễn, biên kịch hay thả nút phẫn nộ trên khắp các diễn đàn mạng, chúng ta hãy cùng giải tỏa bực dọc bằng cách thưởng thức những clip hậu trường cực nhắng của dàn diễn viên trong phim. Trong suốt quá trình phát sóng, dù vẫn còn nhiều thiếu sót, nhưng Sở Kiều truyện luôn là một món ăn tinh thần không thể thiếu của các mọt phim Hoa ngữ vào mỗi tối. Khán giả yêu mến Sở Kiều truyện không chỉ vì tình tiết hấp dẫn, kịch tính mà còn bởi sự thân thiết hiếm thấy của cả đoàn làm phim. Từ đạo diễn, biên kịch cho đến các diễn viên chính phủ, họ vui vẻ và gắn bó như thể là một gia đình thực sự vậy. Có thể ở trên phim, Sở Kiều, Triệu Lệ Dĩnh và Vũ Văn Nguyệt, Lâm Canh Tân thường xuyên hiểu lầm và ngược luyến đối phương, nhưng ở hậu trường, họ lại là cặp bài trùng chuyên bày trò nghịch dại. Còn về phần nam phụ Yên Tuân, Đậu Kiêu, dù chàng chẳng có được Giang Sơn và mỹ nhân, nhưng lại hốt về cả đống người hâm mộ và có thêm nhiều người bạn tốt như Triệu Lệ Dĩnh, Lâm Canh Tân và Lý Thấm. Nhân vật thế tử Yên Tuân thực sự là một bước tiến lớn trong sự nghiệp diễn xuất của Đậu Kiêu. Hy vọng rằng anh có thể tiếp tục giữ vững phong độ trong nhiều dự án tiếp theo chứ đừng chìm nghỉm như những trường hợp kém may mắn khác. Tuyến nhân vật phụ cũng góp phần không nhỏ vào thành công của cả bộ phim. Có những diễn viên chỉ xuất hiện ít ỏi vài phút thôi, nhưng họ vẫn sẵn sàng cống hiến và hoàn thành tốt nhất có thể nhiệm vụ của mình. Thậm chí là còn kiêm luôn trách nhiệm mua vui, tấu hài để tạo không khí cho cả đoàn làm phim. Tin 03, Lâm Canh Tân xuống sắc, fan lo Triệu Lệ Dĩnh gánh còng lưng bạn diễn. Có thể nói dự án phim Giữ Phượng Hành đang thu hút nhiều sự quan tâm của cư dân mạng. Theo đó, màn tái hợp của Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh khiến mọi người rất mong chờ. Tuy nhiên, khác với Sở Kiều truyện, dự án lần này lại đang khiến dân mạng có phần lo lắng. Đặc biệt, những hình ảnh phát tướng của Lâm Canh Tân qua một bức hình được leak ra khiến nhiều người ngã ngửa. Nam tài tử không chỉ xuống sắc mà lộ bụng ngấn mỡ. Trước đó,
Khi thông tin Lâm Canh Tân sẽ vào vai Hành Chỉ Thần Quân trong Giữ Phượng Hành, nhiều netizen đã ái ngại với ngoại hình tăng cân không kiểm soát của anh thời gian gần đây. Hiện tại, khi thấy hình ảnh này nhiều người càng ngao ngán, khẳng định mình phản đối là hoàn toàn chính xác. Quả thực nếu không giảm cân, Lâm Canh Tân sẽ không chỉ phá hỏng hình tượng của nhân vật mà Triệu Lệ Dĩnh còn có nguy cơ phải gánh còng lưng bạn diễn của mình trong Giữ Phượng Hành. Một số bình luận của cư dân mạng, thật khủng khiếp, như bụng bia vậy, Canh Tân đây ư. Thời gian đúng là quá khắc nghiệt, trời ơi, thiếu người hay sao mà chọn anh này vậy, chả xứng đôi với Dĩnh tỷ gì hết. Nguyên tác Giữ Phượng Hành do nhà văn Cửu Lộ Phi Hương chấp bút, nằm trong top 5 truyện tiên hiệp kỳ ảo, kinh điển, cùng Tam Sinh Tam Thế, Trầm Vụn Hương Phai, Hương Mật Tựa Khói Sương và Hoa Thiên Cốt. 3 dự án trước đó chuyển thể thành công, Trầm Vụn Hương Phai cũng đã đóng máy với sự tham gia của Dương Tử và Thành Nghị. Theo giới chuyên môn, Giữ Phượng Hành do hãng phim Tân Lệ và Tenon sản xuất, được đánh giá là dự án phim có đầu tư kinh phí cao. Trước đó, Triệu Lệ Dĩnh cũng chia sẻ cô nhớ cảm giác đóng phim cổ trang, muốn một lần nữa trải nghiệm. Các dự án gần đây của Triệu Lệ Dĩnh là Hạnh Phúc Đến Vạn Gia, Dã Man Sinh Trường, Ai Là Hung Thủ đều là phim có bối cảnh hiện đại. Sina cho biết ngoại trừ Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân, phim còn có sự góp mặt của các diễn viên trẻ Vương Tử Kỳ, Hoàng Mộng Oánh, Hầu Minh Hạo. Trong đó Vương Tử Kỳ sinh năm 1996, nổi tiếng với các phim Ngự Tứ Tiểu Ngỗ Tác, Chỉ Là Quan Hệ Hôn Nhân, Cửu Châu, Thiên Không Thành. Hoàng Mộng Oánh sinh năm 1990, từng tham gia các phim Tam Sinh Tam Thế, Thập Lý Đào Hoa, vai Tố Cẩm, Tước Tích, Túy Linh Lung. Hoàng Mộng Oánh từng thủ vai Nam Lương công chúa Tiêu Ngọc trong Sở Kiều truyện. Hầu Minh Hạo cũng là cái tên quen thuộc với khán giả nhờ các dự án Sống Không Dũng Cảm Uổng Phí, Thanh Xuân, Đạo Mộ Bút Ký, Căng Buồm Ra Khơi Ngày Nổi Gió. Hầu Minh Hạo là nghệ sĩ cùng công ty Triệu Lệ Dĩnh.